là một chương trình truyền hình thực tế có sự tương tác trực tiếp, chân thật và ấn tượng dành cho những bạn trẻ còn độc thân, cá tính đang mong muốn tìm kiếm một nửa hoàn hảo của mình. Hứa hẹn đây sẽ là một cuộc cạnh tranh công bằng, hết mình và chân thật nhất giữa các ứng cử viên để chinh phục trái tim của nhân vật chính. Ứng cử viên được giữ lại đến cuối cùng sẽ có một buổi tỏ tình độc đáo từ nhân vật chính. Người được chọn sẽ là ai? Mời quý khán giả cùng đón xem. Ở vòng 1, nhân vật chính sẽ có cơ hội gặp gỡ lần lượt 3 ứng cử viên do chương trình tuyển chọn. Các ứng cử viên sẽ có một quyền ưu tiên đặc biệt từ chương trình, đó là các bạn sẽ được xem trước thông tin cá nhân của nhân vật chính. Sau khi gặp hết 3 ứng cử viên, nhân vật chính sẽ đưa ra quyết định tặng hoa, từ chối một ứng cử viên mà họ cảm thấy không phù hợp nhất với mình. Anh là một con người khá là nguy hiểm. Những người đàn ông thông minh thường như thế. Kết thúc một mối tình á, thì người đàn ông người ta sẽ đau khổ hơn một cô gái. Anh không đau khổ. Mẹ em cũng hay đi xem thầy á, thì thầy kêu chị mốt những thứ sẽ không hợp. Anh có thể xin phép được ôm em một cái không? Dạ được, nhưng mà em hơi hối. Nhân vật chính ngày hôm nay là Bùi Trung Đức, 26 tuổi, cao 1m80, nặng 70kg. Anh chàng có vẻ ngoài lịch lãm này là con út trong gia đình có 3 anh chị em, tính cách khá tự lập. Hiện đang làm trong lĩnh vực tài chính và là một nhà đầu tư chứng khoán. Có lẽ vì vậy, điều anh chàng tự tin nhất trong profile của mình là giỏi kiếm tiền. Và cũng vì ham kiếm tiền nên mới độc thân đến tận bây giờ. Cảm xúc của mình bây giờ rất là hồi hộp và tò mò. Không biết bạn nữ đầu tiên sẽ như thế nào. Mình nghĩ cô gái đầu tiên sẽ là một cô gái da trắng, dễ thương. Địa điểm đầu tiên cho buổi hẹn hò lãng mạn là phim trường Sentosa, một địa điểm chụp ảnh cưới yêu thích của cặp đôi chuẩn bị kết hôn. Và cô gái đầu tiên mà anh chàng gặp sẽ là ai đây? Chào em. Dạ, em chào anh. Em ăn sáng chưa? Dạ rồi. Em đang ở đâu nhỉ? Em đang ở quận Nhất. Em tên là gì? Em tên là Nhung. Nhưng mà mọi người hay gọi em là Linh Sa. Anh có thể gọi em là Sa được rồi. Nguyễn Ngọc Cẩm Nhung, 20 tuổi, cô sinh viên năm 2 của trường sân khấu điện ảnh, tính cách rất trẻ trung, nghịch ngợm đáng yêu. Đến đây vì đã đọc được profile của Đức. Đầu tư kinh doanh. Thì để làm một nhà đầu tư thì chắc chắn anh này phải là một người thông minh, quyết đoán và đúng cái mẫu người đàn ông của em, hơn em một cái đầu. Sa có nghĩa là cổ phiếu hả? Sa không biết. Nếu như anh thích cổ phiếu thì anh có thể gọi như vậy. Tại vì anh bán cổ phiếu mà. Không biết mẫu người phụ nữ của anh là một người của gia đình hay là của xã hội? Trước đây thì anh nghĩ là anh sẽ có một hình mẫu của anh, một mẫu phụ nữ của gia đình, xinh một tí, ngoan ngoan một tí. Nhưng mà sau này anh nghĩ là sao cũng được, miễn là người phụ nữ của mình, người ta phải thấy là hạnh phúc khi bên mình. Wow. Em thì sao? Em mong muốn điều gì ở bạn trai? Sự an toàn. Kiểu như đôi khi em cần một người lắng nghe em. Lâu lâu mới hiểu mà. Luôn luôn lắng nghe. Không, tức là không cần phải hiểu. Và cái việc lắng nghe của anh giỏi lắm. Khi mà em đọc profile của anh, em rất là thích. Tại vì ở đó có cái là biết lắng nghe. Thì em cảm nhận được là em hiểu anh 80%. Có tự tin đúng không ta? Em nghĩ như vậy thôi. Đúng rồi, vì anh có cái gì anh nói hết rồi mà. Em hay cái cảm giác phút đầu tiên á, khi mà cảm nhận về một người á, nó quan trọng lắm. Cho nên là em muốn biết anh cảm nhận như thế nào khi mà lần đầu tiên nói chuyện với em. Dạ. Anh cảm thấy em là một cô gái dễ thương, giọng nói trong trẻo. Anh không biết thì bề ngoài em thế nào, nhưng anh cảm thấy em là cô gái khá là hoạt ngôn. Thế thời gian rảnh thì em thường làm gì? Thời gian rảnh của em hả? Em cũng là một tín đồ của fitness. Em thích đi bơi, em thích đi xem phim, shopping. Anh có ngại khi quen diễn viên không? Nghe thì cũng thích, nhưng mà anh thì trước đây anh không nghĩ là anh sẽ quen một diễn viên đâu. Nhưng mà giờ tư tưởng anh nó khá thoáng hơn rồi. Tại vì nghề nào thì cũng có người này người kia, phải không em? Ví dụ như là... Thật sự là khi mà đọc cái thông tin của anh, nó chỉ có một thứ làm cho em rất là suy nghĩ, là em có nên đến đây để gặp anh hay không thôi. Anh biết là cái gì không? Nó là cái gì? Vì anh chưa có một mối tình nào sâu đậm. Nói chung là một phần thôi nha, nó làm cho em cảm nhận được. Thứ nhất, anh là một người đang bị mông lung. Và
Đó là một dạng người. Và cái option thứ hai em dành cho anh đó là một người thích chơi đùa với cảm xúc của người khác. Anh là một con người khá là nguy hiểm. Theo đồng nghiệp cũng như bạn bè nói là như thế. Những người đàn ông thông minh thường như thế. Cái anh nghĩ là thường khi mà kết thúc một mối tình á, thì người đàn ông người ta sẽ đau khổ hơn một cô gái. Và anh không đau khổ. Anh cũng không hẳn là như thế. Bắt đầu rối rồi đó. Chẳng thà em là duy nhất, chứ em không muốn em là người được yêu nhất. Anh hiểu ý em không? Anh hiểu rồi. Thế mình có vẻ là con người sâu sắc và triết lý nhỉ? Một xíu. Mẫu người mà thông minh thì đàn ông thích lắm á. Em không thông minh đâu. Em ngốc trong tình yêu lắm. Đúng rồi, nhưng mà trong tình yêu cần phải ngốc hoặc là giả ngốc một xíu. Thì ra là anh thích mọi người giả ngốc. Ok, if you like, I can. Em nói rõ luôn, em là một người thiếu tình cảm. Em thiếu tình cảm chứ không thiếu vật chất. Tại vì cái bạn trai cũ của em á bị áp lực về kinh tế. Nếu như mà yêu thương em thì đã chấp nhận rồi, là đàn ông thì phải cố gắng, chứ không phải là đến một lúc nào đó rồi từ bỏ. Em không thích mẫu người như vậy. Thế em thích quen một mẫu người là chỉ cần cho em tình cảm thôi, không cần quan tâm đến vật chất đúng không? Không hẳn. Nó phải là song song. Tại vì em là một con người không thực dụng nhưng thực tế. Em không cần người yêu em phải lo cho em 100%. Tại vì em đủ khả năng để tự lo cho bản thân mình. Nhưng mà cho em cái tình cảm đi. Và có chuyện gì thì phải nói với nhau. Tại vì công việc ở ngoài mệt mỏi lắm rồi. Về mà cứ bắt người ta phải đón ý mình, rồi cứ giận hờn, rồi cứ ôm khư trong lòng như vậy thì nó không đáng để có những cái xích mích. Những cái mà chỉ vì không nói ra, không hiểu nhau mà dẫn đến. Thế bây giờ là anh ta vừa vi phạm pháp luật rồi. Hả? anh ví dụ thôi. Ví dụ như người ta có một số chuyện người ta không thể nói ra thì làm sao? Thì chắc có lẽ là em không đủ để người đó tin tưởng. Thế anh ta vừa mới ngoại tình xong thì làm sao mà dám về nói chuyện với em? Anh đùa đấy. Những câu đùa đấy suy nghĩ lắm á. Thế bố mẹ em có ở Sài Gòn luôn không? Hay là ở đâu? Không. Quê em ở Long An. Bố mẹ ở thế đó. cũng gần nhỉ? Em ở Sài Gòn một mình. Em học sắp xong chưa nhỉ? Em còn 2 năm nữa lận. Sinh viên năm 2. Dạ vâng. Thế là mới 20 tuổi nhỉ? Em 98. Em với anh hợp tuổi á, em coi rồi. Thế em có quan trọng vấn đề đó không? Em là người tin về phong thủy, cũng như là tại vì em rất là sợ khi mà người mà em ở bên cạnh á không hợp tuổi với em sẽ làm ảnh hưởng đến sự nghiệp của người ta. Mà đàn ông là cần sự nghiệp hơn tất cả mọi thứ. Anh ở Bùi Viện hả? Em ở Cống Quỳnh. Thế mình đã từng gặp nhau chưa nhỉ? Tí nữa chắc em nghĩ là cái dòng mà mình sẽ được gặp mặt thì mình sẽ biết là mình đã gặp nhau hay chưa. Biết là ở quận Nhất luôn mà không ngờ là ở gần nhà nữa, là lúc đó nghe là hoang mang luôn. Nghe là không biết là có gặp nhau chưa hay là sao. Nghe anh nói thì anh cũng là một người vui tính và cảm nhận mà bất ngờ nhất luôn á là không nghĩ là mình và anh lại hợp. Mình cảm nhận thôi, theo mình cảm nhận là hợp 80% có. Thế em nghĩ sao về một số trường hợp mà khi người ta có chồng có con rồi người ta không theo nghiệp diễn xuất nữa? Cái đó là quyết định ở mỗi người thôi. Em nghĩ đó là quyết định đúng không? Nó 50-50, nó đúng vì nếu mà không theo nghề nữa thì đủ thời gian để chăm sóc gia đình. Nhưng mà mình sẽ không chủ động được phần kinh tế của bản thân mình. Và mọi thứ phải phụ thuộc vào chồng, và mọi cái gánh nặng phải đè lên vai của anh ấy. Cực cho anh ấy thôi. Đàn ông thích thế mà. Đàn ông thích thế hả? Nếu như người đàn ông em thích thế thì ok. Vừa thích thế nhưng mà lại sợ người phụ nữ bỏ mình đi trong lúc mình thế này thế kia. Em nghĩ là quan trọng là có chia sẻ với nhau hay không thôi. Cỡ nào cũng giải quyết được. Tại vì em thích đọc sách lắm. Và cái cuốn sách tâm đắc nhất mà em từng đọc, Đời thay đổi khi chúng ta thay đổi. Anh cũng thích đọc sách. Hóa ra em và anh cũng có nhiều điểm chung nhỉ? Thì em đã nói khi em đọc profile của anh thì em cảm nhận được là em có thể là em hiểu anh 80%. Chỉ cần mình xác định thôi. Anh có thích nghe rap không nhỉ? Có. Em biết hát rap à? Em biết không? Hát cho anh nghe đi. Ok, em sẽ tặng anh một bài. Đừng có chê nha.
Có thể em không phải là người tốt nhất dành cho anh, nhưng em sẽ luôn cố gắng trở thành người tốt nhất anh xem. Từng nhảnh mặt vợ cố nhắc lại nhưng nhân vật chính sẽ là em, khép lại nụ cười trên môi anh dù phải miệt mài trong đêm lạnh. Em không dám nói là em sẽ yêu anh được bao lâu, nhưng em hứa giữ mãi cảm giác với anh như ban đầu. Là kẻ đến sau nhưng đối với em điều đó không hề là quá muộn. Một bức tranh còn đang dang dở nguệch ngoạc nít vẽ nhưng không buông. Em không giỏi cái gì hết, thứ em giỏi nhất là yêu anh. Tập làm con hề cho thật hay dù đời khốn khó cũng vì anh. Nghe cứ như cổ tích nhưng mà đơn giản vì chữ yêu. Chỉ mong sẽ xóa đi quá khứ xa dịu nỗi đau cho anh hiểu. Nước mắt ấy chỉ đẹp khi từng nụ cười trong lòng anh. Và anh hứa từ nay bên em đừng... Em chẳng bận tâm đâu, người trước không trân trọng anh thế thôi. Cười đi, đừng che giấu nữa. Cái khúc đọc rap của cô ấy á, mình có thể hiểu được cái ý mà cô ấy muốn truyền đạt đến mình. Thì nó cũng na ná là như mình. Bài rap Thì sau em thì anh sẽ gặp hai người nữa. Thì em cũng hy vọng là em và anh sẽ có một cái duyên gì đó ở gần nhà mà, đúng không? Thì để xem coi mình đã gặp nhau chưa. Đi ăn vặt đúng không? Nên là Anh cũng rất là tò mò. ok, cảm Thế ơn này. anh. Em tặng quà cho anh rồi. Và bây giờ thì anh có thể cầm tay em không? Lúc nắm tay bạn gái thì mình thấy khá là thích. Tay bạn gái khá là mát và mềm. Khi mà nắm tay bạn á, tức là em là diễn viên thì cái chuyện mà nắm tay bạn diễn hay là như thế nào đó thì nó rất là bình thường đối với em, nhưng mà cái lần này mà nắm tay bạn thì cảm giác nó lâng lâu lắm, là thiệt sự là lâu lắm rồi. Khi mà kết thúc mối tình đầu thì đây là lần thứ hai em có cái cảm giác này. Anh coi bói cho em hả? Anh sẽ coi bói cho em sau, tại anh cũng biết coi bói. Bây giờ em hãy cảm nhận nhá, chuẩn bị. Đấy, 1, 2, 3. Rồi, em chọn số mấy? Hả? Từ từ. Nhanh quá, khúc này nhanh quá nào. Tô là. Nhìn qua nó không có cảm xúc đúng không? Dạ rồi. Em chọn số mấy? Anh cho em quà, anh hỏi em chọn số mấy á hả? Ừ. Em chưa cảm nhận được. Giờ anh có thể cho em một đặc ân Rồi, không? ok, một lần nữa. Ok. 1, 2, 3. Rồi, em lựa số mấy? Số 2. Số 2. Đây là món quà anh tặng cho em. Dễ Rồi, thương cảm quá. ơn em nhé. Ok, cảm ơn anh. Rồi thì mình rất là bất ngờ khi mà nhận được cái món quà này, với lại cảm xúc bây giờ là rất là chưa bao giờ trải qua cái cảm xúc này hết trơn. Nó vui, cũng nghĩ là mình sẽ tìm được một người thích hợp với mình. Tại vì nghe cái cách nói chuyện thì anh cũng là một người khá là sâu sắc. Thì em là một người diễn xuất nên thì anh hy vọng là khi mà em có cái món quà đấy, khi nào em cũng có thể là kiểm tra nhan sắc của mình. Nó là như thế. Cảm ơn anh. Bạn nữ đầu tiên là một bạn khá là trẻ và dễ thương. Mình cảm giác được như thế. Và bạn ấy luôn muốn tìm hiểu về cái người mà bạn ấy quan tâm. Thì đấy là cái điểm mạnh của bạn ấy. Và đó là một cô gái rất là tốt. Và bạn ấy với mình khá là hiểu nhau. Mình cũng có một chút lo lắng về công việc của cô ấy. Thì không biết là công việc của cô ấy như thế thì mình có phù hợp với cô ấy hay không. Ban đầu em nghĩ anh này là một cái người mà kiểu như khoe khoang lắm. Cái về chuyện hỏi anh có một cái tài năng và năng khiếu gì thì trong profile ghi là giỏi kiếm tiền. Em cảm giác là trời ơi, cái làm sao mà có một người tự cao tự đại như vậy. Thì khi mà tiếp xúc với anh ở ngoài thì em mới phát hiện ra là không phải. Anh ở ngoài là một người rất là dễ thương, kiểu cũng khiêm tốn chứ không có đến nỗi mà giống như trong profile em đã đọc. Mình nghĩ cô ấy là sẽ là một cô gái dễ thương thôi. Thì bây giờ mình khá là hồi hộp và chờ đợi cô ấy. Chia tay Cẩm Nhung với một tâm trạng hơi hỗn độn, Trung Đức đến gặp cô gái thứ hai ở một góc khác của phim trường. Chào em. Chào anh ạ. Cô gái xinh đẹp này là Nguyễn Thanh Huyền, 23 tuổi, là một giáo viên tiếng Anh nên tính cách cũng khá dịu dàng và e ấp.
Thanh Huyền muốn tìm một người đàn ông trưởng thành, bản lĩnh để có thể dựa dẫm và che chở cho mình. Bạn làm về ngành kinh doanh, với lại bạn cũng là khá tiếng Anh nữa. Nói chung mình nhìn về ngoại hình thì khá là ổn, nó nhìn cũng sáng sủa, nhìn có vẻ là khá là năng động, khá là phù hợp với cái tiêu chí của mình. Từ là mình thích những người năng động. Liệu cả hai có tìm thấy được sự đồng điệu từ nhau? Hôm nay đến đây có mệt không? Không mệt nhưng mà khả năng với hơi xa tí. Anh tên Đức phải không ạ? Cảm ơn em đã lựa chọn anh để đến đây ngày hôm nay nhé. Em cũng cảm ơn anh. Em có thể nói một chút về em không? Thì hiện tại em năm nay 23 tuổi và công việc của em là giáo viên ha. Thì em đang giảng dạy tại một trung tâm tiếng Anh ở thành phố Hồ Chí Minh. Giáo viên tiếng Anh. Thì anh không biết anh đang làm việc ở đâu ha? Anh làm đầu tư chứng khoán. Anh làm cũng nhiều ngành nghề lắm. Ồ vậy hả? Hơi phức tạp quá ha, nhưng mà em thấy mấy người kinh doanh thì có vẻ rất là giỏi ha. Hình như em nghe giọng anh người Bắc hả? Anh người miền Trung. Người miền Trung. Mà anh vào Sài Gòn lâu rồi. Thì ban đầu anh vào đây anh nói mọi người không có ai hiểu gì hết á. Nên anh phải thay đổi. Nghe dễ nghe nhận không ra người miền Trung mà. Ủa anh có hay về nhà không? Thi thoảng anh cũng về. Tại em cũng có biết qua về anh trước thì em cũng bảo khó tính với lại kỹ tính lắm đúng không? Không, anh dễ tính lắm. Ủa vậy sao? Sao ghi trong khi là kia là khó tính, kỹ tính? Gì bình thường anh thích làm cái gì? Công việc hàng ngày của anh nó cũng khá là nhàm chán. Tức là cứ ngồi suốt ngày coi rồi nghiên cứu những cái mà nói chung là cái lĩnh vực của anh thì nói ra thì chắc là em không có hứng thú lắm đâu. Ủa đâu em thấy thường làm kinh doanh thì thấy có nhiều thứ để nói mà. Thế Ở thành phố hả? Thì em ở ngay chỗ Phan Đăng Lưu ở Bình Thạnh á, chứ là cũng khá xa chỗ này. Cũng gần chỗ anh. Ủa anh ở chỗ nào chỗ đó? Anh ở bên chỗ Bùi Viện. Bùi Viện hả? Có qua đó chơi chưa? Tuần nào trở đi. Nếu mà có bạn trai thì em thường thích bạn trai như thế nào? Về thời gian đi chơi với mình và về quan tâm thế nào? Có thể nói cho anh biết không? Thì nói chung là em thích bạn trai kiểu như là thoải mái, năng động, nhìn phải năng động một tí. Năng động một tí. Với lại kiểu như là cũng tâm lý, ga lăng. Thời gian là thích lúc nào đi lúc đó đúng không? Đúng rồi. Thi thoảng anh làm việc mà anh muốn đi chơi anh cũng hay giả bộ đau bụng hay gì đấy. Có nữa hả? Được vậy nữa hả? Trời đất. Ủa vậy anh thích mẫu bạn gái thế nào? Có phải khéo léo, đảm đang? Nếu mà khéo léo đảm đang thì tốt. Ở sạch sẽ là được. Chứ còn anh nghĩ cái vấn đề nấu ăn thì nếu mình bạn gái không làm được thì mình làm. Thế em có thích đi ăn vặt hay đi xem phim không? Nhưng mà thời gian rảnh mà em có thì em vẫn thích đi, nhưng mà thích đi ăn xem phim. Hoặc ra Bùi Viện ngồi cũng được. Em thích ra Bùi Viện ngồi. Ngồi ngồi uống bia hả? Uống thì ít nhưng mà em thích ngồi nghe nhạc. Tại Bùi Viện có mấy quán, tại em thích cái chỗ nào nó náo nhiệt kiểu vậy á. Nên là cuối tuần mà thì hay rủ bạn ra đó ngồi. Có thích đi bar không? Bar thì không thích lắm mà cũng không hay đi lắm. Đi bar này nó hơi ồn. Thích chỗ nào có nhạc thời thượng thì thôi. Nhưng mà quán không. Mấy cái quán như Bùi Viện thì là ok. Ủa chứ anh Bùi Viện chắc là hay ra đó ngồi lắm hả? Không, anh ở Bùi Viện nhưng mà anh ít ra ngồi lắm. Tại vì anh ngồi hoài riết quen rồi. Anh cũng hy vọng là sau này anh sẽ có ai đó để thích ra đấy ngồi để anh có thể ra đấy ngồi thường xuyên không? Ủa anh xem 91 thì nghĩ cái tuổi nào hay không? Tại vì em sinh năm 94 á, mẹ em cũng hay đi xem thầy á, thì thầy kêu 91 94 sẽ không hợp. Thì bản thân anh thì anh cũng không có suy nghĩ đến vấn đề này bao giờ. Em thì cũng nửa tin nửa không thì cũng không biết nữa. Thế có thích một người bạn trai nguy hiểm không? Nguy hiểm á? Nguy hiểm là thế nào? Là nhìn nguy hiểm hay là tính nguy hiểm? Tức là một phạm trù nào đấy nguy hiểm. Em nghĩ chắc là em cũng bây giờ em muốn chia sẻ với anh một câu trong câu bằng tiếng Anh mà em khá là thích thôi. Đó là a friend in need is a friend indeed. Thì câu này dịch qua tiếng Việt nghĩa là những kiểu là người bạn nào mà thực sự ở bên mình mà giúp đỡ mình lúc khó khăn đó thì mới là người bạn thật sự ha. Thì em hy vọng kiểu như là giả sử sau này mình mà không đi xa hơn được thì có thể là vẫn làm bạn bè bình thường, có thêm người bạn mới thì vẫn tốt hơn đúng không? Chưa gì mà muốn làm bạn với anh rồi. Thấy anh không ok hay sao? Đấy là câu em thích thôi. Thế anh hỏi nhá. Thì em thích số 1 hay số 2? Em lựa chọn đi, 1 hoặc 2. Em thích số 2. Em thích số 2. Tại sao lại thích số 2? Tại vì nói chung số 1 thì rất khó để đạt được nên nói chung là số 2 là vừa, em thấy vừa sức đối với em. Em có thể cầm tay anh không?
Đây sẽ là số 2 của em. Cảm ơn anh. Cảm ơn em hôm nay đã đến để gặp gỡ anh nhé. Cảm ơn anh. Cảm ơn đã Món quà khá dễ thương. Anh có thể ôm em được không nhỉ? Em thấy anh thế nào, ôm thích không? Anh khá là cao á. Cảm ơn em nhé. Dạ. Trước cô giáo tiếng Anh chín chắn và dịu dàng, Trung Đức đã có ấn tượng rất tốt. Theo mình thấy thì bạn đầu tiên có vẻ là bạn hiểu mình hơn, nhưng mà làm bạn gái thì bạn thứ hai thì có thể là phù hợp hơn. Bạn ấy là một giáo viên tiếng Anh, những cái tính cách của bạn ấy khá là thẳng thắn và chân thật. Mình rất là thích cái điểm chân thật của bạn ấy. Còn đây là suy nghĩ của Thanh Huyền. Mình vừa mới gặp bạn nam xong thì cảm xúc của mình không biết nói sao nữa, nói chung là không có gì đặc biệt. Tại vì thường mà một mình mà có ấn tượng với người ta thì thường phải mất một khoảng thời gian khá dài, chắc phải tính bằng tháng đến 1 tháng á, thì mình mới biết là mình có cảm xúc nào với người khác. Còn mới gặp có một chút thì nói chung mình cũng không biết chính xác là cái gì, nói chung mình cảm thấy nó rất là bình thường, giống kiểu hai bạn vừa mới gặp nhau vậy đó, không có gì đặc biệt lắm. Cô gái cuối cùng của ngày hôm nay đang rất là hồi hộp. Cô gái đã chờ anh chàng khá lâu rồi. Em tên là gì nhỉ? Dạ em tên là Hòa. Lê Thị Thu Hòa hiện đang là quản lý trung tâm hội nghị tiệc cưới, nói được 3 thứ tiếng Anh, Trung, Nhật, có thể hát và nấu ăn ngon. Một cô nàng cá tính, thích mô tô và đam mê phượt. Ham công tiếc việc cũng có nè, bạn biết tiếng Anh em cũng thích nè. Tại vì em rất thích tiếng Anh. kiếm tiền giỏi nữa. Biết lắng nghe, biết chia sẻ cũng ok. Em là người năng động cho nên cũng thích những bạn năng động. Nói chung là em thích ở bạn này cái cảm giác như là 99%. Anh tên là gì vậy ạ? Anh là Đức. À dạ rồi. Hòa đang ở đâu? Dạ hiện tại thì em đang làm quản lý tại một nhà hàng tiệc cưới. À, quản lý nhà hàng. Dạ đúng rồi ạ, ở Thủ Đức. Còn ở ngoài thì em có mở tiệm kinh doanh về đám cưới á, em bên Satario á. Tức là mình cho thuê áo cưới phải không? Dạ đúng rồi. À, ở Thủ Đức lắm hả? Dạ đúng rồi. Có phải để em đợi quá lâu không? Dạ cũng lâu. Tí Dạ. anh bù cho. Dạ không sao. Hòa có còn thắc mắc gì về anh nữa không? À em muốn biết rõ hơn là về công việc của anh á, em chỉ biết anh là đang kinh doanh về tài chính. Thế em thích đàn ông có thu nhập ổn định hay là đàn ông có thu nhập cao? Dạ tất nhiên là đang có thu nhập cao rồi. Thì anh là một người có thu nhập ổn định, em có thể yên tâm về điều này. Dạ. Thế Hòa trước giờ quen được bao nhiêu người rồi? Dạ trước giờ thì em có quen một mối tình chính thức là một người. Mối tình sơ cua. Sơ cua. Không phải sơ cua. Tại vì em không nhất thiết phải có người sơ cua. Thế mình quen 2 mối tình đấy cùng một thời điểm hay là khác thời điểm? Dạ em quen một mối tình, chỉ có một mối tình thôi anh. À, chỉ có một mối tình thôi. Dạ đúng rồi. Đây Em có biết vẻ nóng quá Hòa nhỉ? Dạ. Đây có vẻ hơi bị nóng nhỉ? Dạ nóng, đúng rồi, nóng lắm. Thế em mong muốn điều gì ở bạn trai? Em mong muốn ở bạn trai em là có việc làm ổn định. Một người như em biết ở cái profile của anh á, thì anh có thể chia sẻ, anh hòa đồng. Thì như em thì em cũng thích những cái điều đó, em thích một người biết chia sẻ với em. Tại vì cái tính của em thì nó cũng không có được dịu dàng thùy mị cho lắm. Anh hiểu mà. Đàn ông thì suy nghĩ bằng não, còn phụ nữ suy nghĩ bằng mồm. Đấy, nghĩ đến đâu phát đến đó. Không, em suy nghĩ bằng não á. À thế à? Dạ. Cái mồm em chỉ nói chuyện vui thôi. Anh thích cái gì? Anh thì thích ăn vặt. Thích ăn vặt giống em cũng thích ăn vặt. Thích khi rảnh thì đi chơi với bạn gái. Anh có thích đi phượt không? Anh đi anh hay xe lắm, với lại anh đi đường dài anh mệt lắm. Nếu em với anh có duyên thì em tập cho anh đi. À thế à? Thế em lái xe được không? Dạ được chứ, em lái xe được mà. Đây là có vẻ yêu mô tô phải không? Chính xác. Thế vì sao em lại nghĩ là anh phù hợp với em? Thứ nhất là em, như nãy em vừa nói với anh đó, là anh có thể chia sẻ nè. Rồi cái thứ hai là em coi trong đó em có để ý là anh biết tiếng Anh. Em thích tiếng Anh lắm nhưng mà em không có biết. Anh có bảo là anh tiền nhiều, em thích cái chữ tiền nhiều. Tiền nhiều, em thích tiền nhiều mà. Đúng rồi, em rất thích tiền nhiều. Tại vì có tiền em có thể đi chơi, có thể ăn nhiều. Thế nếu lỡ bạn trai tiền ít thì sao? Dạ. Nếu lỡ bạn trai tiền ít thì có buồn không? Có ở đâu buồn, thì từ từ làm cũng tiền nhiều thôi. Không có gì buồn cả. Anh tiếp xúc với 2 bạn nữ kia rồi thì anh tiếp xúc với em thấy như thế nào? Có khác gì nhiều với 2 bạn nữ trước không? Em là người khá là hoạt ngôn và năng động. Anh rất là thích cái điểm này ở em. Em vui tính mà. Nếu là bạn trai của Hòa thì Hòa muốn bạn trai sẽ như thế nào? Quan tâm em. Nói chung là cũng không cần phải điện thoại nhiều hay là nhắn tin nhiều. Chỉ cần những cái cử chỉ nhỏ thôi.
có trong một ngày chỉ cần quan tâm nhau được một tí là được. Hôm nay em đi thì hơi vội, cho nên em cũng không chuẩn bị được gì cho anh hết. Thế em có biết hát không? Em biết hát, em thích hát lắm nhưng mà em hát dở lắm. Bây giờ em sẽ hát tặng anh một bài, mà cái bài này là tụi em thường hát thôi. Có mang ý nghĩa gì không? Dạ có, anh nghe rồi anh hiểu. Ừ. Bao ngày xa cách ta tìm về nhau, bao tình yêu phanh ở đây. Và hôm nay em đến bên anh nhé người yêu em nhé suốt trọn đời. Em hát như vậy thôi, còn nếu có cơ hội thì em sẽ hát cho anh nghe nhiều hơn. Em thích đàn và thích hát lắm. Anh còn thắc mắc gì về em không? Anh thắc mắc thế thôi. Anh có thể cầm tay em không nhỉ? Ok, đây là cái mà anh muốn gửi đến em hôm nay. Cảm ơn bài hát của em nhé. Dạ rồi, em cảm ơn. Sau khi cầm tay thì anh thấy như thế nào? Tay em thì Nó có chai không? tay em thì cầm vô anh thấy khá là thích, và anh có thể sưởi ấm bàn tay của em. Em cảm ơn. Thế nếu bạn trai không phù hợp với mình thì mình có buồn không? Cũng không có gì gọi là không phù hợp, chẳng qua là quan trọng là mình có thích hay không thôi. Em thì có một cái hơi kỳ là cái kiểu như là cảm giác yêu hơi mạnh á. Em mà nhìn ai mà chỉ cần em cảm thấy thích thôi là em cứ cái kiểu như là em thích luôn, cái kiểu vậy á. Thế là chắc chú thuộc chủng đại bàng rồi. Là khoa học chứng minh là cái này nó liên quan đến tư duy bộ não. Đấy, thì có khá là nhiều chủng, nhưng mà trong đó chủng đại bàng là anh cũng là chủng đại bàng này. Khi mà thích một cái gì là làm tới luôn, làm Chắc rất là vậy. nhanh, gọn. Dạ. Đôi khi mà làm mà không kịp phải suy nghĩ. Như anh thì anh thích mẫu người bạn gái như thế nào? Như anh hả? Anh thích một cô gái hạnh phúc. Hạnh phúc hả? Anh có thể giải thích cho em nghe hạnh phúc là như thế nào không? Khi mà một người hạnh phúc thì thứ nhất là người ta dễ thương một tí đấy, mọi người nhìn cô gái đấy người ta có thể thích thì cô ấy cảm thấy hạnh phúc đấy, rồi cô ấy sống thật với bản thân mình thì cô ấy cảm thấy hạnh phúc, và cô ấy phù hợp với người mình yêu thì đấy là cô gái hạnh phúc. Có thể là em á. Em cũng hy vọng là như thế. Tại vì em vui tính, em hòa đồng, với lại hình như là em không biết giận. Thế bây giờ lỡ người yêu làm chuyện lén lút sau lưng mình, Mấy chuyện đó hả? ví dụ như là lập quỹ đen rồi đi nhậu nhẹt tào la đấy, thế mình có giận không? Khi nào cái đó mà nếu mà làm chồng em á thì có thể là em có thể là giận. Còn nếu mà người yêu thì bình thường thôi, mình có thể nói chuyện với nhau, mình có thể nói chuyện cho nhau hiểu hơn về những cái vấn đề đó thôi. Ví dụ như nếu em với anh mà đi hẹn hò thì anh thích hẹn hò ở đâu? Em có thích đi đến những nơi em chưa đi không? Dạ thích chứ. Thì mình sẽ đi đến những nơi mình thích đi. Anh cảm giác nói chuyện với em cảm giác như thế nào? Em là một cô gái năng động và khá là cá tính. Có thể em có lợi thế về ngoại hình. Anh cảm giác em là một con người tốt. Anh có thể xin phép được ôm em một cái không? Dạ được. Nhưng mà em hơi hôi nha, tại vì em đổ mồ hôi á. Hy vọng là sau cuộc ôm này thì mình có cơ hội được ôm tiếp. Ôm anh thấy thế nào, thích không? Lâu rồi không được ôm, nhưng giờ ôm lại thấy cũng hơi run run. Cũng thích. Cảm xúc khi gặp bạn nam thì thấy lúc nói chuyện á thì cũng có một chút gì đó gọi là cảm giác cũng được, cũng nói chung là cũng giống như của em, nhưng mà lúc gặp mặt được ôm thì em thấy cũng bình thường, nó cũng không có gì hết. Nhưng em không biết là cái cảm giác đó là cảm giác bắt đầu hay là như thế nào đó, nói chung không biết, nhưng mà em thấy nó cũng bình thường. Sau khi gặp bạn thứ ba thì mình thấy bạn này là một bạn rất là năng động, bạn có thể đi phượt nhiều, và bạn là một người có công việc ổn định. Thì đây là một người rất là tốt để làm bạn gái hoặc là vợ. 3 cô gái, 3 tính cách, mỗi cô đều mang đến cho Trung Đức một cảm giác khác nhau. Và cô gái nào mà anh chàng nghĩ sẽ không phù hợp với mình nhất đây? Hiện tại thì bây giờ em rất là hồi hộp. Em cũng hy vọng là anh ấy sẽ cho tụi em cơ hội là biết là gần nhà có gặp nhau lần nào chưa. Thì hiện tại cảm xúc của mình cảm thấy vẫn rất là lạ, chung từ sáng giờ vẫn chưa thấy hết lạ.
Lúc cũng khá hồi hộp, giống kiểu là giống như hồi xưa đi học được chuẩn bị thầy cô chọn một học sinh giỏi vậy á. Nói chung là cũng có cái đó cảm thấy thú vị. Thì cũng giống như là từ lúc chưa tham gia tới bây giờ thì mình vẫn giữ nguyên cảm giác của mình là tò mò, mình muốn biết sâu hơn về bạn nam. Rồi thì nếu mà nói là có chắc chắn bao nhiêu % bạn nam chọn mình không thì có tự tin hay không, chắc chắn phải tự tin rồi, thì mình vui mà, cứ tự tin, còn có chọn hay không là quyền của bạn. Chào ba em. Cảm ơn mọi người hôm nay đã đến đây để gặp anh nhé. Nhung, mời em quay lại. Huyền. Hoa. Đúng như anh suy nghĩ, ba em rất là dễ thương. Thì bây giờ mọi người còn một lời nào muốn nói với anh nữa không nhỉ? Anh sẽ lỗi em đúng không? Anh sẽ lỗi em đúng không? Còn Huyền thì sao? Em có thấy cái gì thất vọng ở anh khi em đến đây Không, em thấy anh không có gì thất vọng hết. so với lúc em tưởng tượng ban đầu á? Dung anh trong hình sao em thấy y như Trang vậy luôn. Còn Hoa thì sao? Em thấy anh hơi cứng tí. Già lắm phải không? Đúng rồi. Thì anh muốn mọi người hiểu là thực ra hôm nay không phải lựa chọn là ai làm hoa hậu hay gì hết, mà cái lựa chọn của mình ở đây là mình lựa chọn cái người mà anh không phù hợp nhất với người đấy, đúng không? Ngoài biển còn rất là nhiều cá và chúng ta có thể lựa một con Anh cá bắt hết hả? tốt hơn con cá này. Anh chỉ là một con tép ở trong ao hồ thôi. Và mình đã có quyết định cuối cùng. Bạn thứ nhất. Chẳng thà em là duy nhất, chứ em không muốn em là người được yêu nhất. Anh hiểu ý em không? Anh hiểu rồi. Thế mình có vẻ là con người sâu sắc và triết lý nhỉ? Một xíu. Mẫu người mà thông minh thì đàn ông thích lắm ấy. Thì bạn nữ đầu tiên có vẻ là chúng mình hiểu nhau hơn. Thì cô ấy nếu làm người yêu thì rất là tuyệt vời. Thì bạn là một cô gái rất là dễ thương. Em và anh trao đổi với nhau thì rất là tính cách rất là hợp. Cái vấn đề anh thắc mắc duy nhất đó là Tại sao chưa có bồ? công việc của mình. Thực tế thì anh có một hướng khác. Còn bạn thứ hai thì A friend in need is a friend indeed. Thì câu này dịch qua tiếng Việt nghĩa là những kiểu là người bạn nào mà thực sự ở bên mình mà giúp đỡ mình lúc khó khăn đó thì mới là người bạn thật sự ha. Thì em hy vọng kiểu như là giả sử sau này mình mà không đi xa hơn được thì có thể là vẫn làm bạn bè bình thường, có thêm người bạn mới thì vẫn tốt hơn đúng không? Chưa gì mà muốn làm bạn với anh rồi. Thấy anh không ok hay sao? Cô gái thứ hai, bạn ấy là một giáo viên tiếng Anh. Những cái tính cách của bạn ấy khá là thẳng thắn và chân thật. Mình rất là thích cái điểm chân thật của bạn ấy. Mình chưa nói chuyện được với nhau nhiều phải không em? Em nghĩ là vậy. Chắc như em cũng chưa thực sự thoải mái lắm nên em nghĩ em thực sự em cần thêm thời gian. Đúng rồi, mọi người ở đây ai cũng cần phải có thời gian để hiểu nhau hơn. Con người thì cần phải 7-8 năm để mới hiểu được nhau phải không? Dữ vậy hả? Còn bạn thứ ba thì Dạ, hiện tại thì em đang làm quản lý tại một nhà hàng tiệc cưới. quản lý nhà hàng. Dạ đúng rồi, ở Thủ Đức. Còn ở ngoài thì em có mở tiệm kinh doanh về đám cưới, em bên Satario. Anh có thích đi phượt không? Anh đi hay say xe lắm, với lại anh đi đường dài anh mệt lắm. Em thích đi lắm, mà nếu em với anh có duyên thì em tập cho anh đi. Thế à? Mình cảm thấy giữa mình và bạn ấy khá là nhiều điểm tương đồng và nói chuyện rất là cởi mở. Anh rất là thích cái tính cách năng động của em. Em có công việc ổn định, em là một người rất là tốt để lựa chọn làm bạn gái. Em có nụ cười cũng rất là đẹp, răng đều như hạt bắp. Em tự tin mà. Nhưng mà Dung mình cũng không nghĩ là bạn nam sẽ chọn mình đi tiếp vòng trong lắm. Cho bản thân mình cảm thấy chắc cũng có chút gì đó không hợp lắm.
mình cảm nhận thôi, theo mình cảm nhận là hợp 80% có. Em tự tin là mình nó không quá tự tin, nhưng mà em nghĩ là mình sẽ được chọn. Đây là cái quyết định khó khăn nhất trong đời của anh cho đến thời điểm hiện tại. Thật sự là như thế. Em muốn nhìn lại những gương mặt này một lần nữa. Em dễ thương, nếu anh đưa là em nhận à. Thì em là một người rất là tốt, sẽ có rất là nhiều người phù hợp với em hơn là anh. Và em cũng có một công việc rất là tốt rồi. Anh thì anh muốn che chở cho bạn gái một xíu. Em hình dung được không? Thì cũng cảm ơn em hôm nay đã đến đây. Cảm ơn. Anh cảm thấy anh nói chuyện rất là hợp với em, anh rất là muốn làm bạn với em. Cảm ơn. Bắt tay lên. Thì em cũng thì hy vọng là trong một trong hai bạn thì anh có thể chọn được người phù hợp với mình. Em hy vọng là thế. Cũng có thể là em với anh mới tiếp xúc anh cũng không hiểu nhiều. Rồi em chào anh luôn. Ok. Chào. Bạn Hòa là một người rất là năng động và tính cách rất là tốt. Tuy nhiên là cô ấy ở xa mình quá, và công việc của mình thì nó không có nhiều thời gian để mình có thể quan tâm chăm sóc cho Hòa. Bởi thế mình nghĩ là Hòa là phương án tốt nhất. Sau khi từ chối ứng cử viên thứ nhất, nhân vật chính sẽ cùng hai ứng cử viên còn lại trải nghiệm những hoạt động thú vị để tiếp xúc, tìm hiểu nhau kỹ hơn. Cuộc cạnh tranh để chiếm được trái tim của nhân vật chính sẽ thế nào đây? Chia tay cô gái Thu Hòa bởi lý do khoảng cách, chuyến hành trình tìm kiếm tình yêu lại tiếp tục cùng hai cô gái Cẩm Nhung và Thanh Huyền. Một người có tình cảm với mình, còn một người mình cảm thấy rung động. Câu chuyện tiếp theo sẽ như thế nào đây? Địa điểm tiếp theo của cả ba bạn trong chuyến hành trình là Bảo tàng áo dài Việt Nam, nơi lưu giữ những bộ áo dài truyền thống, một trong những tinh hoa của phụ nữ Việt. Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với Bảo tàng áo dài Việt Nam ha. Thì hôm nay mình sẽ là thuyết minh viên cho các bạn, hướng dẫn các bạn tham quan bảo tàng. Ồ, có một hướng dẫn viên rất là dễ thương đằng kia nữa. Em ấy có vẻ nhiệt tình nữa. Tập trung vào đây nè, mình đây là nhưng mình chỉnh là tập trung vào không. Hồi điện mặt trời đúng không? Dạ, thì ở gian trò chơi này chúng em có những trò chơi từ thời thơ bé, thể các anh chị mình đã từng biết, như là đi cà kheo bằng lon nè, câu chai nè, ném còn. Dạ, thì bây giờ thì anh chị mình muốn tham gia trò chơi nào đầu tiên nè, thử thách bản thân mình trước. Nhường cho hai bạn nữ trước. Dạ. Em ném con trước. Bạn nữ mình thì sẽ chơi những trò chơi nữ tính hơn, mình ném còn như vậy. Thì em muốn chơi nam tính thì sao? Nam tính thì mình chơi câu chai. Ở đây các bạn được trải nghiệm những trò chơi dân gian. Mình sẽ có quả còn ở đây, thì nếu mình ném được 2 quả vào trong vòng tròn trên kia thì sẽ được một phần quà, đó là một chú heo đất mang về nhà làm kỷ niệm hôm nay. Dạ. Và Trung Đức lập tức tranh thủ cơ hội. Bây giờ để tăng thêm độ kịch tính cho trò chơi này, anh sẽ có cái phần bonus đặc biệt cho ai ném qua cái vòng tròn đấy. Ủa mà thôi anh demo trước đi, ném thử trước coi trúng không, mình kêu quần. Bây giờ anh phải ném trước. Đúng rồi, ném trước đi em cầm cho đây. Mạnh mẽ lên anh, mạnh mẽ lên. Anh khá là kém trong cái trò này. Hết hồn. Dạ. Em muốn ném trước không? Demo đó là như thế. Là mình được như thế là mình sẽ được quà. Để em trước cho. Anh phải Ném nói là phần tính quà tiếp. ra. Con người em vật chất lắm. Sẽ tặng một cái hôn hoặc một cái ôm tùy. Rồi, chị tùy ơi, hoàn cảnh. ném thấp xuống đừng vô. Kỳ lắm. Em để- giỡn á. Không ngờ mình cứ bóp vậy đó hả? Rồi, một xíu nữa à. Cố lên em. Phần thưởng bonus đặc biệt đang chờ em. Ủa sao nó ngược sao ta? Wow. Có tiềm năng. Có một quả này em.
Này anh phải giữ bonus lại xài một mình. Một trái qua thôi, một buổi xem phim. Ừ. Ok. Em thì sao? Bonus Không, gì? cái gì cũng được hết trơn á. Cũng vậy đó. Cái gì cũng được. Không, Đừng có ăn hận nhá. Đừng có ăn hận nhá. Trời ơi, làm sao mà qua được, trời ơi, làm sao mà qua được. Cố lên, anh cố lên, anh cố lên. Em tin anh. Cố lên. Lắm mà. Rồi, xong luôn. Tại đây em. Ok. Ủa, cái gì vậy? Cảm giác của em lúc mà anh Đức hung bạn đó thì em cũng hơi kiểu giống như là hơi buồn á. Chả sao. Các bạn mình có thể ngồi đây và vẽ nên chú heo đất của mình ha. Ồ, đây là bánh xe bò ngày xưa làm những cái bàn Đúng đấy. rồi bạn, đây là bộ bàn ghế làm từ bánh xe bò. Bánh xe bò bự dữ rồi. Bây giờ hai bạn còn tù tì. Hả? Ai thua anh sẽ ngồi Giờ anh bên muốn đây. ngồi bên nào? Bây giờ mình sẽ vẽ mắt cho con heo đi. Wow, anh thấy em có khả năng của Picasso rồi đấy. Hết hồn chưa? Em ngày xưa em có học giỏi mỹ thuật không? Không, ngày xưa em ngu lắm. Dung vẽ tranh thầy cũng không hiểu nó vẽ cái gì. Một số nhà danh họa thì cũng phải xong khi người ta chết vài chục năm người ta mới bức họa người ta mới nổi tiếng. Đây là một lời khen đó hả? Tôi đang làm gì vậy? Mọi người ơi, em đang làm gì đây? Em muốn vẽ thử không? Hả? Muốn vẽ thử không? Anh hả? Em vẽ đi. Tại anh khả năng hội họa của anh kém lắm. Em nghĩ là em không nên vẽ cái gì ngoài việc tô cả con heo màu xanh. Đúng rồi đó. Hợp lý chứ. Ủa, mọi người có đi cái bảo tàng nào trước đây chưa? War Museum. Ở đâu nhỉ? Bảo tàng chiến tranh, chứng tích chiến tranh cái gì? Rồi bảo tàng thành phố mình làm gì có nước với lại cây này. Ở đây có vẻ yên bình nhỉ? Mát mẻ. Các em có thấy là tới đây xong là mình quên hết mệt mỏi không? Cũng có thể. Quên hết áp Mát lực. mà. Ủa nhưng mà ở đây yên tĩnh này phù hợp làm cái chỗ picnic hơn là kia bảo tàng ha. Thì có chỗ đồ ăn ở nhà hàng nữa kìa. Trời ơi. Kể ra buổi trưa ở đây mà Mắc phòng ngủ. đúng rồi, mắc phòng ngủ. Lý tưởng quá. Ê, cảm nhận bây giờ mà có một cái bộ đồ áo bà ba ha. Kiểu có một cái bộ bà ba thay ra cái mình Không. sẽ chơi những cái trò chơi dưới nước vui lắm á. Ủa, sao bên này có hình? Bên này là những cái bộ áo dài mà những cái người Nổi xưa tiếng mà mặc nổi không? tiếng á đã mặc rồi. Ủa cái này giống như kiểu vẫn năm thân hả? Năm tài á. Không, Bị xẻ, nó bị xẻ dữ nè. cái này nó chỉ là một dạng cách tân khác thôi, Bây giờ- cho nó mới hơn á, cho nó trẻ đi. Bây giờ anh mới Em biết là hiểu áo dài nó có nhiều loại như thế. Rồi. Hay Chứ cứ lắm. tưởng có mỗi một loại. Những thanh niên không biết gì về áo dài nói thì đúng rồi á. Họ ghi tên những người nổi tiếng mặc áo dài nè. Anh thích chỗ này rồi đấy. Cô Mọi người biết vai diễn bà Phó Đoan không? Nhớ hồi xưa học văn lớp 11 nè. Số đỏ đó, xuân tóc đỏ vậy đó. Bà Phó Đoan đó. Ê, ở dưới kia nó có cái áo dài đẹp quá. Đâu? Cái Em màu muốn đen đó. em muốn lại đây coi hả? Xem đó. Thập niên 90 thổ cẩm. Cái cô ba á hả? No. Cô ba là cái thời nào vậy? Thời của cô ba Sài Gòn là cái thời mà lúc nãy mà khi mà Âu Phục á vừa mới vào Việt Nam á. Đây là thổ cẩm. Đúng rồi. Cái này là thổ cẩm, đa phần là những người đẹp quá. Cái này thấy đẹp nhỉ? Nó đẹp hơn, nó kiểu như nó sang trọng mà nó không quá chi tiết, tại vì đa phần thổ cẩm nó sẽ bị hướng tức là chi tiết quá nhiều á. Chắc là Sẽ bị thời xưa rối. lành lắm mới mà may những bộ như thế này đúng không? Ê, nếu mà mình nhìn bây giờ á
với những cái kiểu từ xưa tới giờ thì nó vẫn có nhiêu đó. Lúc là thời trang nó chỉ là đi ngược lại thôi. Thời trang nó cứ như đó, nó tuần hoàn á. Tới luôn, nó đi tới. nó làm đơn giản hơn và mới hơn. Hay á, hay quá. Cái này có nghĩa là gì? Sao liếm một cái gì? Nhìn có vẻ nguy hiểm mà. Cái này đẹp nè. Đến gì nguy hiểm gì? Anh Đẹp không? Wow, wow. Đính Cái keo này may cũng mất thời gian lắm này. đính cườm, đính đồ lên, cườm. đính hạt không? Trời may nó chắc lâu lắm hả? Cái nhưng mà lỡ nó bị xúc một hộp ra thì sao nhỉ? Nó xúc hết không đâu, tại vì đính, nhưng mà đính đó người ta sẽ đính rất là chặt. Tại vì đã khổ công đính rồi thì đính cho chặt, chứ đính làm chi. Chắc vậy. Em nghĩ như vậy á. Mọi thứ đều là em nghĩ thôi. Thì em nghĩ chứ tất cả đều là suy đoán. Dạ. Cái Cái này làm cảm tưởng đến cái thời Trạng Quỳnh á. Trạng Quỳnh á. Không phải, ở nhà đạo cao đài nữa mà. Thì em chỉ nói vậy thôi. Mà thế là em nghĩ thôi. Rồi 1, 2, 3. Nào mình áp bên phu quân của mình đi nè. Áp đi mấy em. Áp đi. Áp. Tắm thì đóng đi, cám thì tôi đóng cho. 1, 2, 3. Dạ rồi, quá ganh ghét. Rồi, Rồi. chụp từng bạn ha. Hoa hậu đi. Áp phái. Mình hồi xưa mình không có khoác da nhau ha. Bạn ấy cũng cố gắng chủ động thể hiện, ví dụ như là khoác vai, ôm hoặc là nắm tay mà mình cũng cảm thấy chưa thoải mái về đó lắm. Tức là mình cũng chưa quen với việc mà mình sẽ thân mật nhiều với người mà mới gặp á. Mình để tay nhẹ nhàng đó. Ôm nhẹ ha. Đúng rồi. 1, 2, 3. Cười đi bạn trai. 1, 2, 3. Rồi, quá đẹp. Thôi mình chụp cái nhà này đi. Rồi. Vô đây. Đúng rồi, nhà may này, vô đây ngồi chụp. Thế có cám thì sao? Máy Bạn này còn nó- quan tâm tới tôi à? Tôi không cần. Dũng cảm quá rồi đó. Rồi, mình đứng bên khu nhà này ha. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Phu quân nhìn gượng ghịu quá anh. Mình hạnh phúc lên anh, mình cười hạnh phúc và mãn nguyện. Cái nhà bộ anh cười xíu đi. Dạ rồi, hạnh phúc rồi. Rồi cám vô rồi cám. Vô đây em. Có chồng rồi em. Dạ, em xin lỗi. 1, 2, 3. Đầm thắm, say đắm. Tay đâu? Hạnh phúc quá em. Dạ rồi. Cưa lên, anh phải cưa lên, nhìn cưa lên. Rồi, 1, 2, 3. Nhưng anh cưới rồi đó. Ai đâu anh? Chào em. Anh đi nhìn lững thững quá vậy? Sáng giờ anh tham gia hoạt động xong rồi nhưng mà cũng trò chuyện thì anh thấy sao? Anh thấy em thế nào? thích. Em thì dễ thương. Đúng rồi, em biết mà. Có một Mà chút dễ gì đó thần bí. Ủa vậy hả? Thầm bí là sao? Kiểu nhìn nguy hiểm á hả? Không nguy hiểm nhỉ? Thì cái điểm mạnh của em là luôn khiến người khác là phải muốn tìm hiểu xem nó như thế nào. Ồ vậy hả? Đấy, anh thích cái kiểu chành chành của em một tí. Đúng rồi, em cũng hay bị chửi là chảnh lắm. Em không biết, em thấy bình thường mà em đâu có cố gắng tỏ ra nguy hiểm hay là thần bí đâu. Em nên chắc em nó vậy á, tính như nó vậy á. Em là người rất là nhẹ nhàng ha, rất là dịu dàng, nhẹ nhàng. Nói chuyện rất là nhẹ nhàng, anh nói chuyện nhẹ hơn, còn nếu là nhẹ nhàng hơn em. Tức là em cái phần nam tính là em áp được anh đúng không? Không phải nam tính nhưng mà ý là anh thấy anh nói nhẹ nhàng cũng hay. Nhưng mà em thấy anh ổn, nhưng mà anh thì em không chê, không có gì để chê cả. Em phải tìm ra được điểm yếu của anh để em chê chứ. Anh cần như thế. Nhưng mà em thấy anh điểm yếu của anh là anh quá nhẹ nhàng thôi. Có những lúc mình cần phải như thế, có những lúc cần mạnh mẽ anh sẽ mạnh mẽ. Đừng có lo. Hả? Vậy là tại vì đang kiểu như đang đi ghi hình như này. Anh nhẹ nhàng.
Mà nói chung em thấy anh thì không có điều gì phải chê cả, chắc là do tạm thời em chưa nhìn thấy. Nhưng mà cơ bản là ổn. Thế nếu mà một con người mà có khuyết điểm thì em có chấp nhận em nghĩ sao về con người đó? Nếu Trời mà ơi, ai mà không có khuyết điểm. Em còn có khuyết điểm đầy mình nhưng mà anh không nhận thấy thôi. nên em cũng không cần phải một người hoàn hảo đúng không? Không phải là không cần mà là không muốn cũng không được. Tức là mình hỗ trợ lẫn nhau thôi chứ. Chia tay bạn trai cũ lâu chưa? Chắc chừng hơn 6 tháng. Hơn 6 tháng. Có còn buồn nữa không? Cũng bình thường. Ừ. Ủa anh sao mà sao chứ không có mối tình nào sâu sắc, là kiểu như là không quen hay là sao? Quen chứ? Quen nhưng mà chia tay sớm hay sao? Ừ đúng rồi, chia tay sớm. Sớm là bao lâu? Người lâu nhất là 2 năm. Nhưng mà sau mỗi lần như thế mình là trưởng thành hơn. Mình cảm thấy là càng yêu nhiều thì sẽ càng đau khổ thôi. Trời đất ơi. Tưởng càng yêu nhiều thì càng tỉnh ra sẽ không yêu nữa chứ. Càng yêu càng đau khổ. Ừ. Ý là biết đau khổ vẫn đâm đầu vào ạ. Thế em có dự định gì cho hôn nhân chưa? Yêu á hả? Chắc là em phải lấy chồng khá trễ. Và em cũng nghĩ là em chưa sẵn sàng, tầm 5-6 năm nữa mà. Bây giờ quen chơi đã đúng không? Quen thì quen chứ chơi thì Thì nếu mà bạn trai em muốn lấy vợ sớm thì em tính như nào? kệ. Em nói rồi, em phải 28 chứ em không có lấy sớm đâu, em chưa sẵn sàng. Nhưng mà em còn nhiều cái lắm, em còn trẻ con lắm, nhưng em chưa biết lo lắng cái gì đâu. Em vô tư lắm. Bây giờ thời gian cũng sắp hết rồi. Em có muốn nói gì với anh nữa không? Thì em hy vọng là được thì có thể tìm hiểu thêm, còn thì bạn bè Còn không thì vẫn làm bạn đúng không? còn chứ sao nữa, chứ không lẽ coi ra làm gì. Thôi, cảm ơn em nhé. Hẹn gặp lại em sau một vài phút nữa. Ok, cảm ơn anh. Ok. Có thích đi chơi về những nơi như thế này không? Cũng thích. Tìm hiểu nhiều mà, đúng không? Em thấy anh hôm nay sao? Có từ lúc đọc profile cho đến lúc đi chơi xong thì em cảm thấy thế nào? Nói có buồn không ta? Không sao. Không sao đúng không? Hơi tự cao. Nhưng mà gặp anh ở ngoài thì không, gặp anh ở ngoài thì vẫn còn dễ thương, hòa đồng, vui. Anh thấy em là một cô gái toàn diện, rất là hoàn mỹ, từ gương mặt cho đến mọi thứ. Cũng gọi là tính cách cũng rất là khéo léo. Nếu mà làm bạn trai em thì chắc là rất là sướng, phải không? Em không biết nữa. Hôm nay thì em rất là xuất sắc về tất cả mọi mặt. Em có gương mặt rất là may mắn để có thể sau này gặt hái nhiều thành công, thì anh nghĩ là cái chuyện đó là chuyện thời gian thôi. Mà quen một người như anh thì có làm khó em không? Nếu như nghĩ là khó thì em đã không đến đây. Thế em có còn lời gì muốn nói với anh không? Lời cuối cùng em muốn nói với anh là em khẳng định với anh là tuy nhà mình gần nhưng mà chúng mình chưa từng gặp nhau. Quả đúng là quả rất tròn mà nhỉ. Nhà gần mà đâu có gặp nhau đâu. Cuối cùng lại qua một bên thứ ba gặp nhau. Duyên ha. Anh có quyết định của mình chưa? Mình có quyết định rồi. Mình cũng qua một ngày đi chơi rồi, thì mình cũng tìm hiểu với nhau rồi đúng không? Anh cảm thấy rất là quý mến em. Cảm ơn anh. Rồi, thế thôi, cảm ơn em nhé. Cảm ơn anh. Mình sẽ gặp lại nhau sau ít phút nữa. Cuộc đời nở hoa hay cuộc sống bế tắc? Cũng đã qua một ngày khá là vất vả, và mình đã trải nghiệm về cũng như là tìm hiểu với hai bạn nữ suốt một ngày. Thì mình thấy bạn Nhung là một bạn khá là toàn diện. Bạn có ngoại hình tốt này, rồi tính cách năng động này, quan tâm mọi người, rồi làm việc trong môi trường cũng năng động nữa. Và bạn ấy cũng là một mẫu người lý tưởng để có thể làm bạn gái. Và bạn ấy còn nấu ăn ngon nữa. Mình rất là thích mẫu người như thế. Và bạn Huyền thì tính cách của bạn ấy thì khá là tỏ ra cho mình một sự gì đó khá là lôi cuốn.
cái sự chảnh của bạn ấy khiến mình cái sự chảnh của bạn ấy khiến mình khá là thích và mình tò mò về bạn ấy. Cuối cùng thì ngày hôm nay mình cũng đã có sự lựa chọn của mình. Ngay từ ban đầu, Nhung đã rất có thiện cảm với Đức. Mình cảm nhận thôi, theo mình cảm nhận là hợp 80% có. Em cũng hy vọng là em và anh sẽ có một cái duyên gì đó. Em chấp cho luôn à. Anh đang đấu tranh tư tưởng nè. Ngôi nhà hạnh Cái phúc máy. này hả? Cái máy này thấy không? 2 cái cửa sổ, cái cửa cái ngôi nhà. Không, ở ngoài vẫn còn dễ thương, hòa đồng, vui. Nhưng Đức lại dành nhiều tình cảm cho Huyền. Theo mình thấy thì bạn đầu tiên có vẻ là bạn hiểu mình hơn, nhưng mà làm bạn gái thì bạn thứ hai thì có thể là phù hợp hơn. Trong khi Huyền lại cho rằng mình và Đức không hợp nhau. Không biết nói sao nữa, nói chung là không có gì đặc biệt. 1, 2. Cô nhìn gượng ghịu quá. Mình hạnh phúc lên, mình cười hạnh phúc và mãn nguyện. Nhà bồ ơi, cười xíu đi. Câu chuyện Tây Ba phức tạp này sẽ kết thúc như thế nào? Đức sẽ chọn cô gái có tình cảm với mình hay nghe theo lời trái tim mình mách bảo? Hôm nay chúng ta cũng đi chơi suốt một ngày rồi và anh cũng có quyết định cuối cùng rồi. Trước khi anh tặng hoa thì có ai muốn nói gì với anh nữa không? Không, chắc là xong hết rồi, nãy mình cũng nói chuyện. Hết rồi đúng không? Kết thúc rồi đúng không? Còn Nhung thì sao em? Nó vậy. Thì hôm nay anh sẽ thực hiện cái công việc mà anh không muốn làm một tí nào là đi tặng hoa. Không phải là vì anh chưa đưa ra được quyết định, nhưng mà anh cảm thấy rất là khó khăn khi mà tặng hoa một ai đó. Dù sao thì cũng cảm ơn hai bạn đã lựa chọn để đến để gặp anh hôm nay. Anh cũng hy vọng là sau này anh sẽ có ai đó để thích ra đấy ngồi, để anh có thể ra đấy ngồi thường xuyên hơn. Em nói rồi, em phải 28 chứ em không có nói xấu đâu, em chưa sẵn sàng. Mình nghĩ là chắc mình với bạn này cũng khá là hợp. Tại vì mình thấy là mình là người kiểu là cũng hơi nhanh ẩu đoạn, mà bạn thì lại chậm và trầm, nên là chắc cũng ít nhất là cũng bù trừ cho được một chút xíu. Chắc là cũng có hợp được phần nào. Thì em là một con người không thực dụng nhưng thực tế. Em không cần người yêu em phải lo cho em 100%. Tại vì em đủ khả năng để tự lo cho bản thân mình. 2, 3. Đầm thắm, say đắm. Tay đâu? Hạnh phúc của em. Dạ rồi. Mình cũng có một xíu tình cảm với anh và muốn tiến xa hơn trong mối quan hệ này. Thì bây giờ đang rất là hồi hộp, không biết nói gì nữa bây giờ. Anh rất là quý em, nhưng mà ở anh với em thì anh chỉ xem như tình bạn thôi. Anh cảm thấy tình bạn nhiều hơn là tình anh em. Tình bạn với tình anh em nó là một á. Thì anh cũng cảm thấy em là một người rất là toàn diện, cả về ngoại hình, tất cả mọi thứ anh rất là thích. Nhưng mà công việc của anh nó sẽ không phù hợp với cái nghề nghiệp của em. Và thứ hai đấy là cái tình cảm của anh dành cho em thì như là tình anh em thôi. Nói chung là hôm nay đi chơi rất là vui. Em cũng chúc hai người, như là cái này là một cái duyên của tụi mình. Em chúc hai người hạnh phúc. Không biết nói gì nữa. Em rất là đẹp, có lúm đồng tiền, chân thì thẳng tưng. Ở em thì không thể chê được một điểm gì hết.
Khoảng cách từ đây cho tới đó không hề xa như anh thấy, nhưng mà nếu chỉ là đơn phương thì xa là ở đây, nơi tim em vẫn gọi tên anh, người em yêu hơn tất cả. Không như định nghĩa trong bài hát của em từng gọi là yêu xa, em vẫn gọi anh là gió vì đó. Trải qua một ngày tìm hiểu và cùng nhau trải qua các thử thách, nhân vật chính sẽ lựa chọn và đưa ra quyết định từ chối người thứ hai. Ứng cử viên cuối cùng được giữ lại sẽ là người được tỏ tình. Bất ngờ đấy hả? Bất ngờ là anh chưa bao giờ anh tỏ tình hết, và anh cũng không biết phải nói như thế nào nữa. Hôm nay có thể là người về đầu tiên cơ. Tại vì em cũng không nghĩ là mình sẽ đi tiếp, tại em không nghĩ là mình sẽ hợp anh hay sao đó. Ban đầu anh cũng nghĩ thế. Như thế là sao? Anh thấy ban đầu em có vẻ là không thích anh. Lúc em đến đây thì em phải có cái suy nghĩ là em muốn hẹn hò em mới đến đây, đúng không? Thì lúc mà em nói câu đó thì anh biết là chỉ cái sự ngượng ngùng ban đầu thôi. Thì anh là tò mò, anh là muốn tìm hiểu em thế nào. Vậy là ban đầu là anh tính đưa Hoài cho em đúng không? Ban đầu anh nghĩ là thế này, anh nghĩ là em không thích anh cơ. Tại vì anh lựa chọn cái người ở đây là người mà mình không phù hợp. Và không phù hợp với không thích cũng giống nhau mà. Đúng rồi. Anh hy vọng là sau ngày hôm nay thì mình sẽ có cơ hội để tìm hiểu nhau nhiều hơn. Trước đây anh cũng chưa từng tỏ tình một cô gái nào ấy, nên anh không biết phải nói như thế nào nữa. Thì mặc dù anh không hứa là anh sẽ là người tốt nhất, nhưng anh sẽ là người quan tâm em nhất. Anh cũng không muốn là người đầu tiên của em, anh muốn em là người cuối cùng của anh. Trong phim Hàn ha, học thuộc mấy câu trong phim Hàn à? Cái đấy là lời anh thực lòng anh muốn nói. Em thực ra cũng cảm ơn anh vì đã có những suy nghĩ tốt về em. Cái điểm xấu của em thì anh lại nhận thành điểm tốt. Cuối cùng Thanh Huyền đã hiểu được tấm chân tình của Trung Đức và quyết định cho cả hai một cơ hội. Cái cảm xúc nó cũng có hơn một chút so với buổi sáng nay, so với thời điểm ban đầu. Thì nó cũng có hơn một chút, nhưng mà có thể là không nhiều, nhưng mà cũng có thể xem đó là cái mà phát triển hơn, tốt hơn. Thì em nghĩ là chắc em cũng nên cho mình một cơ hội, có thể tìm hiểu anh thêm, và hy vọng mình sẽ có thể đi xa hơn. Chúc mừng chàng trai nhẹ nhàng nhưng rất quyết đoán. Trung Đức đã tìm thấy một nửa thực sự của mình và hy vọng cả hai sẽ tiến xa hơn trên con đường tình yêu. Hãy cùng ngước lên, kia bầu trời kia rực rỡ, yeah, yeah. Từng tháng ngày đã trôi qua, niềm hạnh phúc trong tôi cứ lớn dần thêm. Chỉ cần nụ cười ấy đã làm con tim sao xuyên, mọi thứ dường đứng yên lạc lối trong tình yêu đâu. Hãy gần thật gần bên nhau, nhẹ trao vòng tay, bao ước mơ không còn xa. Hãy vững tin vào chính khát khao này, và hạnh phúc sẽ luôn luôn kề sát bên. Yêu Là Chọn. Nhân vật chính của Yêu Là Chọn ngày hôm nay là Nguyễn Thị Thu Thanh, 22 tuổi. Mình cũng hợp nhau rồi đó. Anh sẽ chỉ cho em vẽ tranh, mình đi du lịch nọ kia. Thích người con gái năng động và cũng yêu nghệ thuật như anh vậy đó. Em dành thời gian việc nấu ăn mà thuộc sở trường nữa, thì đó là một trong những cái đầu tiên mà ấn tượng đối với anh rồi.